Tony xin chào quý vị và các bạn. Khi mà một người ở hải ngoại trở về Việt Nam du lịch nghỉ dưỡng, câu hỏi đầu tiên là mình nên ở đâu để vừa tiện nghi vừa an toàn và vẫn có cái cảm giác sang trọng thoải mái như là ở nước ngoài. Sài Gòn có rất là nhiều khu căn hộ cao cấp, nhưng hôm nay Tony chia sẻ 3 nơi mà hầu hết những người hải ngoại và người nước ngoài đều chọn. Thứ nhất là Vinhomes Central Park ở quận Bình Thạnh. Thứ hai là Diamond Onata ở khu đô thị Celeron City, quận Tân Phú. Và thứ ba là Happy Valley ở khu Phú Mỹ Hưng, quận 7. Ba nơi này Tony đã trải nghiệm qua. Ba nơi này có cái phong cách hoàn toàn khác nhau. Mỗi nơi là một mảnh ghép riêng của Sài Gòn. Một bên là sang trọng giữa trung tâm, một bên là yên tĩnh giữa khu đô thị xanh, và bên còn lại là hiện đại, trẻ trung trong khu kiểu Mỹ, Phú Mỹ Hưng. Đầu tiên, Tony chia sẻ về cái khu Vinhomes Central Park. Trái tim giữa lòng Sài Gòn, ở trên cái đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh. Tony gọi đây là nơi hội tụ giữa thiên nhiên và hiện đại. Căn hộ ở đây hướng ra sông Sài Gòn. Buổi sáng mở cửa ra là thấy ánh nắng phản chiếu trên mặt nước. Landmark 81 vươn cao ngay trước mắt. Khu này gần trung tâm quận 1, chỉ mất vài phút lái xe là tới phố đi bộ Nguyễn Huệ, trung tâm thương mại Vincom hoặc là các nhà hàng quốc tế. Ưu điểm của khu này là gì? Tiện nghi, sang trọng, đầy đủ mọi dịch vụ, cộng đồng cư dân đa quốc tịch. Cái nhược điểm Tony nghĩ là cái giá thuê và cái phí dịch vụ khá cao. Khu trung tâm nên hơi ồn ào và tấp nập. Nếu bạn là một người Việt ở hải ngoại thích cái không khí năng động, gần trung tâm và muốn sống giữa nhịp thở của Sài Gòn, thì Vinhomes Central Park chính là lựa chọn hàng đầu. Cái thứ hai là Diamond Onata. Tony tạm gọi là ốc đảo xanh giữa lòng thành phố. Nằm trong khu đô thị Celadon City, quận Tân Phú. Khác với Vinhomes, khu này không nằm ở trung tâm mà ở phía tây Sài Gòn, nhưng bù lại nó mang đến cái cảm giác rất là bình yên. Tony từng nói với bạn bè, ở đây buổi sáng mở cửa ra, không nghe tiếng xe mà nghe tiếng chim hót. Cư dân ở đây chủ yếu là gia đình trẻ, người có lối sống nhẹ nhàng, thích không gian cây xanh, công viên, hồ bơi và phòng gym, cái phòng tập thể dục rộng rãi. Cái ưu điểm là cái giá thuê mềm hơn nhiều so với trung tâm. Khu đô thị khép kín với cái tiện ích nội khu đầy đủ, an ninh tốt, thích hợp cho những người ở hải ngoại mà muốn nghỉ dưỡng hoặc là sống lâu dài. Cái nhược điểm ở đây là xa trung tâm hơn, khoảng chừng 25 đến 30 phút lái xe để đến quận Nhất. Buổi tối yên tĩnh nên đôi khi hơi chán với ai thích cái nhịp sống sôi động. Đây là nơi lý tưởng dành cho những cái người hải ngoại đã quen cái cuộc sống bình yên, không cần đi làm mỗi ngày ở trung tâm và muốn sống trong cái môi trường trong lành, yên tĩnh và hiện đại. Và cuối cùng là Happy Valley. Châu Âu thu nhỏ giữa lòng quận 7, Tony tạm gọi như vậy nha. Ở đây thì cái khu này nó nằm trên cái đường Nguyễn Văn Linh. Đây gọi là khu Phú Mỹ Hưng của quận 7. Nếu ai đã từng sống ở Mỹ, Canada, ở Úc hoặc là các quốc gia khác, khi đến cái nơi này, bạn sẽ thấy rất là quen thuộc. Đường xá sạch sẽ, quy hoạch bài bản, nhà hàng, siêu thị, rồi trường quốc tế và công viên đều nằm trong cái tầm đi bộ. Tony hay ví khu Phú Mỹ Hưng là một Sài Gòn khác, hiện đại hơn, yên tĩnh hơn và đặc biệt là cộng đồng cư dân văn minh. Ưu điểm là cái khu này rất là tiện nghi, đầy đủ, môi trường sống sạch sẽ, an toàn và thân thiện. Nhiều người ở hải ngoại và người Hàn Quốc rồi người Nhật sinh sống ở đây rất là nhiều. Cái nhược điểm là cái giá thuê khá cao và do nằm xa trung tâm quận Nhất nên là cái việc di chuyển sang quận 1, quận 3 có thể mất 25 đến 35 phút. Nếu bạn về Việt Nam với gia đình, có con nhỏ hoặc là muốn cuộc sống văn minh, dễ hòa nhập thì Happy Valley là nơi rất là phù hợp. Trong ba cái khu này, tuy khác nhau về cái vị trí và giá cả, nhưng đều có một điểm chung
Đó là chất lượng sống cao, an toàn, cộng đồng cư dân tốt và môi trường đáng tin cậy cho những người Việt ở hải ngoại mà về đây sinh sống hoặc là du lịch nghỉ dưỡng. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đi sâu vào chi tiết từng khu. Đầu tiên thì Vinhomes Central Park, trung tâm của Sài Gòn, nằm trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh. Khi mà bạn bước vào cái khu Vinhomes Central Park này thì cái cảm giác đầu tiên là đẳng cấp. Từ cái cổng chính, con đường nội khu rộng, xa xa tòa Landmark 81, tòa nhà cao nhất Việt Nam, vươn lên giữa nền trời như là một biểu tượng của sự thịnh vượng. Ở đây thì bạn có mọi thứ. Nếu mà là một người Việt hải ngoại cần siêu thị thì có siêu thị Vinmart, trung tâm thương mại Vincom, phòng gym, hồ bơi, spa này nọ. Công viên ven sông rộng gần hình như là 14 hectare. Có cái công viên ven sông rất là rộng, thoáng mát. Cư dân ở đây đa số là người có thu nhập cao, doanh nhân, chuyên gia nước ngoài hoặc là khá nhiều người Việt, người Mỹ gốc Việt, người Úc gốc Việt, Canada gốc Việt chọn sống dài hạn ở đây. Mỗi sáng thì bạn có thể đi bộ dọc sông Sài Gòn, hít thở không khí trong lành, nhìn thành phố lên đèn mỗi tối. Rất là khó tìm được cái cảm giác này ở nơi khác. Về cái giá thuê căn hộ là cái căn hộ một phòng ngủ thì nếu mình thuê một ngày nha thì cái giá khoảng từ 45 đô, 50 đô là khoảng chừng 1,2 triệu, 1,3 triệu một đêm. Nhưng mà nếu mà mình thuê mỗi tháng thì khoảng chừng 16 cho đến 20 triệu một tháng, khoảng 650 đến 850 đô la. Ở đây thì mỗi cái tòa nhà đều có bảo vệ riêng, camera toàn khu và cái hệ thống ra vào bằng cái thẻ từ, an toàn rất là tuyệt đối. Cái nhược điểm là ở trung tâm nên đông người, giao thông giờ cao điểm hơi là kẹt xe. Muốn giá cao nên phù hợp với bà con kiều bào hải ngoại có ngân sách tốt, muốn tận hưởng cái cuộc sống sang trọng và gần trung tâm. Cái khu mà Vinhomes Central Park giống như là Manhattan của New York. Nếu bạn đã từng sống ở New York, Sydney hay là Toronto thì về đây sẽ thấy rất là quen thuộc vì ở đây rất là tiện nghi, sang trọng và không thiếu thứ gì cả. Thứ hai là khu Diamond Ornata, không gian sống xanh giữa lòng Tân Phú. Đây là cái khu đô thị Celadon City ở phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú. Nếu Vinhomes là nơi dành cho những người thích năng động và sang trọng, thì Diamond Ornata lại là cái lựa chọn hoàn hảo cho những ai yêu thích thiên nhiên, thích sự yên tĩnh. Tony từng gọi nơi này là ốc đảo xanh giữa lòng thành phố. Vì thật sự khi bước vào đây, bạn sẽ thấy cây xanh, công viên và hồ nước bao quanh khắp khu đô thị. Celadon City rộng hơn 80 hectare, trong đó thì cái công viên trung tâm chiếm tới 16 hectare, một trong những công viên tư nhân lớn nhất thành phố Sài Gòn. Buổi sáng thì cư dân chạy bộ, đi xe đạp, tập thể dục, buổi tối gia đình ra dạo quanh hồ rồi ăn uống trong các quán nhỏ yên bình. Cư dân ở đây chủ yếu là gia đình trẻ, những người Việt hải ngoại muốn sống dài hạn, nghỉ dưỡng hoặc là những người về hưu thích cái môi trường yên tĩnh. Ở đây thì cũng có nhiều người Hàn Quốc, người Singapore, những người Canada gốc Việt, Mỹ gốc Việt cũng sống ở đây vì cái giá cả hợp lý và cái môi trường rất là gọi là Western friendly, là rất là châu Âu. Cái giá thuê thì dĩ nhiên là mình có thể thuê ngày. Tony nói về thuê tháng nha, khoảng chừng 10 đến 15 triệu một tháng, 400 đến 600 đô la một tháng nha. Cái khoảng cách đi về trung tâm quận nhất khoảng chừng 25 đến 30 phút lái xe, khá thuận tiện nếu mà bạn có xe riêng. Cái tiện ích nội khu ở đây thì cũng có hồ bơi, rồi phòng gym, công viên, nhà trẻ, trường học và trung tâm Aeon là Aeon Mall lớn ngay kế bên. Rất là tiện để mà mua sắm, xem phim hay là ăn uống. Cái ưu điểm ở đây là không khí trong lành, ít khói bụi. Cộng đồng cư dân thì thân thiện, an ninh cao. Giá cả hợp lý, phù hợp cho kiều bào hải ngoại tuổi khoảng trung niên hoặc là về hưu, muốn sống ổn định, nghỉ dưỡng mà không cần bon chen. Cái nhược điểm ở đây là gì? Ban đêm thì Tony thấy nó hơi yên tĩnh, ít hoạt động vui chơi. Không có view sông hoặc là skyline như là ở Vinhomes, nhưng bù lại là cây xanh, hồ và cái sự thư thái.
Nếu mà bạn từng sống ở vùng ngoại ô yên tĩnh ở Mỹ, Úc, Canada như là Garden Grove hay là Houston, thì Diamond Al-Nata sẽ khiến bạn cảm thấy gần gũi vô cùng. Và cuối cùng là Happy Valley, phong cách sống quốc tế giữa lòng Phú Mỹ Hưng, ở đường Nguyễn Văn Linh, quận 7. Đây là cái khu mà rất là nhiều người kiều bào hải ngoại, đặc biệt là những người từng sống ở các nước phát triển như Mỹ, Úc, Canada, Pháp, Đức vân vân. Bởi vì Phú Mỹ Hưng được quy hoạch như là một thành phố thu nhỏ, đường rộng, cây xanh, công viên, trường học quốc tế và khu thương mại cao cấp. Happy Valley nằm ngay trung tâm khu Phú Mỹ Hưng, chỉ vài bước là tới cái Crescent Mall, Hồ Bán Nguyệt và cầu Ánh Sao, những cái điểm check-in nổi tiếng ở thành phố. Buổi tối ở đây thì rất là đẹp, đèn vàng, gió mát, người dân đi dạo rồi trẻ con chơi đùa y như một cái góc phố ở châu Âu. Cái căn hộ ở Happy Valley rộng rãi, rồi có ban công lớn, nhiều ánh sáng tự nhiên, phong cách thiết kế hiện đại, sang trọng mà vẫn ấm cúng. Cái giá thuê ở đây thì nó khoảng cho cái căn hộ một phòng ngủ khoảng 18 đến 22 triệu một tháng, khoảng 700 cho đến 900 đô la. Cộng đồng cư dân đa phần là người Hàn Quốc, người Nhật, Singapore. Người dân ở đây thì có ý thức cao, môi trường văn minh, sạch sẽ, an ninh cũng là 24/7. Cái khoảng cách thì khi mà mình đi đến trung tâm quận Nhất thì khoảng chừng 20 đến 25 phút lái xe ha. Nhưng cái cảm giác hoàn toàn khác, yên tĩnh, ít khói bụi và cực kỳ an toàn. Tiện ích ở đây thì có nhà hàng Âu Á, rồi quán cà phê sang trọng, trung tâm y tế, trường quốc tế Anh ngữ, rồi hàng, khu thể thao và nhiều không gian xanh. Tony có nhiều người bạn cũng là ở Mỹ, ở Canada, sống ở cái khu này, Happy Valley, hơn mấy năm rồi. Họ nói sống ở đây thì cái cảm giác như đang ở một cái thành phố quốc tế thu nhỏ. Mỗi sáng mà mở cửa ra thì nhìn Hồ Bán Nguyệt thấy yên bình lắm. Còn cái nhược điểm ở đây thì cũng giống như là Vinhomes, Tony nghĩ cái giá thuê cao, đôi khi khó tìm cái căn hộ rẻ vì cái nhu cầu ở đây rất là cao. Ở đây thì hơi xa trung tâm nếu mà bạn cần di chuyển thường xuyên sang quận Nhất làm việc. Tony nghĩ như thế này, ba cái khu này đều đại diện cho ba phong cách sống khác nhau của Sài Gòn. Vinhomes Central Park, sang trọng, hiện đại, năng động. Diamond Al-Nata, yên bình, thư giãn. Happy Valley, quốc tế, văn minh, tiện nghi. Thì tùy theo cái hoàn cảnh và cái ngân sách, mỗi người sẽ tìm thấy cái nơi phù hợp nhất cho mình. Quan trọng là bạn muốn sống giữa trung tâm náo nhiệt hay muốn yên tĩnh, nhẹ nhàng, tận hưởng từng ngày. Nếu bạn nghỉ dưỡng lâu dài, nghỉ hưu, nên chọn cái khu yên tĩnh, có cây xanh, gần bệnh viện và siêu thị, ví dụ như là Diamond Al-Nata hoặc là Happy Valley. Còn nếu bạn vẫn còn làm việc online, cần gặp gỡ nhiều người, thích cái trung tâm thì Vinhomes là lựa chọn tuyệt vời. Thưa bà con, cô chú anh chị và các bạn, đừng bao giờ vội mua ngay cái căn hộ đầu tiên. Hãy thử trải nghiệm trước từng nơi rồi hãy quyết định. Vì sống thật nó khác xa với mình đi du lịch nghỉ dưỡng nha. Và Tony xin nhắc lại, tôi không phải là môi giới bất động sản, không bán nhà, không cho thuê căn hộ. Tony chỉ thích review những cái nơi mà mình đã trải nghiệm qua, chia sẻ những cái nơi đáng sống để mà bà con khi về Việt Nam có thêm thông tin trung thực và dễ hiểu. Nếu mà bà con muốn thuê một cái căn hộ nào đó ở một trong ba cái khu này thì cứ lên Google rồi gõ tên từng khu, sẽ có rất là nhiều lựa chọn uy tín cho bà con liên hệ ha. Còn Tony chỉ mong cái video này giúp bà con hình dung rõ hơn về cái cuộc sống ở Sài Gòn hôm nay. Tony cảm ơn bà con, cô chú, anh chị và các bạn đã theo dõi và chúc mọi người bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.